Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 87, sau khi Vương Lâm bay lên trời cao, thi triển toàn bộ thực lực, thanh âm vang lên quát: "Chư vị luyện hồn tông, ra đây nghênh chiến!" Lời Vương Lâm vừa dứt, từ bên trong vòng tròn nơi tượng trưng cho tu sĩ hóa thần, một nữ tử đã liền xuất ra hồn phiên của mình. Thế nhưng, khi cô ta vừa thi triển hồn phiên thì Vương Lâm quát: "Lui!" Lời vừa dứt, ở bên trong vòng tròn, nữ nhân kia lập tức thổ huyết. Chứng kiến cảnh tượng này, một gã hóa thần khác quát lớn: "Cuồng vọng!" Lời vừa dứt, từ trong vòng tròn, một sợi xích liềm phóng ra. Đối diện với nó, cấm phiên rung lên, từ trong nó, một thanh trường thương lập tức xuất ra, Vương Lâm nháy mắt đã phóng nó về phía đối thủ. Chưa hết, theo sau hồn phiên khi đó còn là Kỳ Lân cùng hàng ngàn linh hồn khác như vũ bão ầm ầm lao về phía trước. Thế nhưng, đúng vào khoảnh khắc nó chuẩn bị đánh tới người tu sĩ kia thì một thanh âm trầm thấp vang lên nói: "Tiểu hữu, lão phu chờ ngươi đã lâu." Nghe được thanh âm cùng uy áp từ sâu trong hai luồng ánh sáng đỏ rực như đôi mắt kia, Vương Lâm thân hình liềm phóng lên, đứng trên đầu Kỳ Lân thú. Đồng thời vào lúc đó, thân ảnh một lão giả lại từ đâu xuất hiện, rồi lăng không đi tới. Tới đây, ông nhìn Vương Lâm nói: "Tăng Ngưu, hôm nay ta tặng ngươi một thứ." Dứt lời, lão chỉ tay về phía luyện hồn phong, nơi Liễu Mi đang đứng rồi quát: "Liễu Mi, ta cho ngươi 10 giây để rời khỏi đây, nếu không, dù là đệ tử Chu Tước, ta cũng sẽ lấy mạng." "Tiền bối, ta không chọc giận ngài, ngài cần gì phải làm như thế?" Còn 4 giây, lời vừa dứt, lão liền phất tay, một cái hồn phiên khổng lồ sau lưng lão cũng liền hiện ra, chỉ trong nháy mắt, khí tức kinh người xuất hiện. Sau đó, từ trong hồn phiên, vô số hư ảnh linh hồn mạnh mẽ cũng lập tức phóng về phía Liễu Mi tấn công cô ta. Thấy thế, Liễu Mi giật mình nói: "Thập ức hồn phiên sao?" Dứt lời, cô ta liền phóng người đi và biến mất khỏi nơi này. Nhìn theo bóng dáng kia vừa rời đi, vị lão nhân cười nhẹ nói: "Tăng Ngưu tiểu hữu, chút lễ nhỏ ngươi thấy thế nào?" "Đó phải là đại lễ thì đúng hơn, tiền bối không sợ đắc tội với Chu Tước quốc sao? Có gì đáng ngại, đến hôm nay, cái lão Chu Tước kia cũng không thể khiến cho cả Chu Tước quốc phải giúp sức cho hắn. Tiền bối có gì phân phó, xin cứ nói." "Không vội, vừa rồi chỉ là phần lễ vật thứ nhất, bây giờ lễ vật thứ hai, ta sẽ giúp ngươi khôi phục nguyên thần, gia tăng tu vi." Nói xong, lão không đợi Vương Lâm mở miệng, trong mắt lập tức hiện ra chút ánh sáng vàng rồi chiếu lên người anh ấy. Tới đây, thân thể Vương Lâm lập tức chấn động, từng luồng dao động không ngừng tỏa ra. Tuy nhiên, Vương Lâm vẫn lẩm bẩm nói: "Không đủ." Nghe thế, một luồng uy áp mạnh gấp 10 lần lúc trước cũng liền ập tới. Ngay lập tức, nó liền khiến Vương Lâm run người. Tuy vậy, nhiều đây vẫn là chưa đủ. Như hiểu ý, vị lão nhân kia liền gia tăng áp lực, vừa làm lão vừa nói: "Đã 200 năm qua, lão phu không sử dụng tới tiên lực anh biến kỳ, nhận lấy đi." Nói dứt lời, một luồng uy áp như thủy triều ập tới liền phá tan phong ấn giúp Vương Lâm khôi phục nguyên thần, vết sẹo kia cũng biến mất. Đến khi tỉnh táo lại, Vương Lâm nhìn vị lão nhân kia chắc quyền nói: "Cảm tạ tiền bối. Lão phu vẫn còn phần lễ vật thứ ba, ngươi có dám nhận không?" "Tiền bối, ta có gì không dám." "Được, ta sẽ giúp tu vi của ngươi đạt tới hóa thần hậu kỳ đỉnh phong, về phần ý cảnh, ngươi phải tự mình lĩnh ngộ." Nói xong, lão chỉ về phía hồn phiên khổng lồ sau lưng mình nói: "Đây là thập ức hồn phiên, có nó, luyện hồn tông bất diệt, nếu nó bị hủy thì luyện hồn tông của chúng ta cũng bị diệt. Bây giờ, ta sẽ lợi dụng nội lực của hồn phiên, giúp tu vi của ngươi tăng lên tới hóa thần hậu kỳ, ngồi xuống đi." Nghe vậy, Vương Lâm cũng liền làm theo, chỉ trong nháy mắt, theo bàn tay vị lão nhân kia khẽ động, từ trong hồn phiên, một luồng linh lực kinh người cũng lập tức tỏa ra, rồi sau đó đi vào cơ thể Vương Lâm. Cứ thế, Vương Lâm ngồi tại chỗ, từng luồng linh lực kinh người không ngừng chảy vào cơ thể. Cuối cùng, Vương Lâm rốt cuộc cũng đột phá nhảy vọt tới hóa thần hậu kỳ. Tới đây, vị lão nhân kia nhìn Vương Lâm nói: "Tăng Ngưu, ngươi nhớ kỹ, lão phu là Độn Thiên, ngươi có thể hấp thu được bao nhiêu thì cứ hấp thu bấy nhiêu. Tiền bối, ta có thể hấp thu bao nhiêu thì hấp thu đúng không?" "Được, tùy ngươi, phần đại lễ thứ ba này, lão phu không hề keo kiệt." Nghe vậy, Vương Lâm liền gật đầu rồi nhắm mắt lại, sau đó, anh ấy lẩm bẩm truyền âm nói: "Bản tôn, chúng ta cùng nhau hấp thu." Lời vừa dứt, trong sân cốc bên ngoài tiên di chi địa, bổn tôn của Vương Lâm chợt mở hai mắt. Nhất thời, một luồng linh lực vô hình như một sợi dây liên kết lập tức chảy vào cơ thể. Cứ thế, linh lực từ hồn phiên chảy đến đâu, nó liền bị Vương Lâm và bản tôn hấp thu đến đó. Phải rất lâu sau, Vương Lâm mới dừng lại, hai mắt khẽ mở ra. Thấy thế, Độn Thiên lão cười cười nhìn Vương Lâm nói: "Tăng Ngưu tiểu hữu, người đúng là không khách khí. Đa tạ 3 phần đại lễ của tiền bối có gì phân phó sao?" Nghe được câu hỏi này, Độn Thiên cũng không giấu, toàn bộ mọi chuyện cũng liền được ông kể hết cho Vương Lâm nghe. Cuối cùng, ông mới nói cho Vương Lâm biết bí mật thật sự về thân phận của Vân Tước Tử. Đồng thời, ông cũng nói cho Vương Lâm biết anh chính là người được Vân Tước Tử chọn lựa để đấu tranh cho vị trí Chu Tước Tử đời tiếp theo. Và sau khi nói hết mọi chuyện, người kia trầm giọng rồi trịnh trọng hỏi: "Người có bằng lòng dẫn dắt luyện hồn tông của ta trở thành tu chân quốc cấp 6 hay không?" Nghe vậy, Vương Lâm như đứng hình đáp: "Nếu ta đồng ý thì hồn phiên của tiền bối sẽ cho ta sao? Tuổi thọ của ta sắp đến lúc hết, đến lúc đó hồn phiên sẽ là của ngươi. Lục cấp tu chân quốc, với tu vi của vạn bối, việc này quá nhiều khó khăn. Ta chỉ còn sống được 10 năm, trong 10 năm đó, ta sẽ bảo vệ cho ngươi bình an.
sau 10 năm tất cả sẽ phải dựa vào chính ngươi. Được, tiền bối, ta sẽ cố hết sức. Đây là ngọc giản có ghi chép phương pháp tỏa thần. Từ hôm nay trở đi, ngươi là đệ tử trung tâm duy nhất của Luyện Hồn Tông chúng ta. Nói rồi, ông liền ném một cái ngọc giản về phía Vương Lâm. Sau đó ông nói tiếp, sắp tới lão phu sẽ bế quan, tốt nhất ngươi không nên đi khỏi Luyện Hồn Tông quá ngàn dặm. Nếu không, một khi gặp nạn, lão phu không chạy tới kịp. Không sao, nếu ngay cả bảo vệ mình mà tại hạ cũng không làm được thì đã chẳng sống tới ngày hôm nay. Tiền bối bế quan đi, vạn bối vẫn có một chút chuyện riêng cần phải xử lý. Đợi sau khi xử lý xong, chắc chắn sẽ về Luyện Hồn Tông trước khi tiền bối xuất quan. Nếu ngươi đã quyết, lão phu không nói thêm nữa. Ngươi đi đi. Vừa nói, thân thể lão vừa động rồi thuấn di trong chớp mắt đã biến mất. Thấy thế, Vương Lâm cung kính ôm quyền rồi mới xoay người biến mất. Thời gian qua đi, không lâu sau, thân hình Vương Lâm đã bay vào bên trong bảo tháp nơi Trung Như và Thiết Nham đang ở đó. Ngay khi thấy bóng người ấy đi tới, Trung Như vui vẻ chạy tới ôm chầm lấy Vương Lâm nói: "Thúc thúc, thúc thúc." Vương Lâm khẽ cười rồi ôm lấy Tiểu Chu, đồng thời vào lúc đó, Thiết Nham đi tới cung kính nói: "Bái kiến ân công." "Thiết Nham, ngươi sắp hóa thần rồi, hãy đi tới kinh thành tìm một căn nhà mà cảm ngộ nhân sinh đi, chỉ cần 3 năm nữa, nhất định ngươi sẽ hóa thần." "Thật sự như thế sao?" "Được." Vừa nói, hắn vừa nhìn về phía Chu Như rồi lại liếc mắt nhìn bốn phía, sau đó cắn răng, thân thể vừa động rồi biến mất. Nhìn Thiết Nham rời đi, Chu Như tinh nghịch hỏi: "Thúc thúc, con cọp đâu?" "Lúc đầu, người đã đồng ý cho ta một con cọp mà. Lần này, thúc thúc trở về đưa ngươi tới một nơi, đến lúc đó sẽ bắt cho ngươi một con cọp. Lần này đi hơi xa, ngươi vào bảo tháp đi." Nghe thế, Chu Như liền cưỡi lên lưng Tiểu Bạch rồi đi vào bên trong bảo tháp. Tới đây, tay phải Vương Lâm bắt quyết, điểm một cái vào bảo tháp, nhất thời, bảo tháp nhanh chóng nhỏ đi, bay vào trong tay hắn. Sau khi làm xong, Vương Lâm hít một hơi thật sâu, chân phải giẫm nhẹ lên mặt đất, lập tức từ trong lòng đất phát ra một nguồn lực cực mạnh. Cùng lúc đó, Bổn Tôn đang ngồi trong kén cũng mở hai mắt, sau đó phá kén mà ra, Bổn Tôn xuất hiện trước mặt Vương Lâm, cả hai liếc mắt nhìn nhau, rồi trong nháy mắt dung hợp chỉ còn một người, đây mới thực sự là Vương Lâm. Vào lúc này, thiên địa biến sắc, bầu trời xuất hiện sấm chớp phát ra những tiếng ầm ầm. Giờ khắc đó, Vương Lâm giống như một pho tượng ma thần nhìn về phía Tuyết Vực Quốc quát: "Lý Nguyên Phong, lão tổ cự ma tộc, ngày đó các ngươi đã làm những gì? Hôm nay ta sẽ thanh toán với các ngươi từng việc một. Lý Nguyên Phong, thử xem ngươi trở thành tu sĩ anh biến kỳ lợi hại hay là Bổn Tôn và phân thân của ta dung hợp lợi hại hơn. Lý Nguyên Phong, Vương Lâm ta tới đây." Nói xong, Vương Lâm liền lấy ra văn thú, ngay lập tức hắn liền cưỡi muỗi mà bay đi, mục tiêu hướng về Tuyết Vực Quốc. Cùng lúc này, ở tại Băng Tuyết Thần Điện, Lý Nguyên Phong đang tu luyện, bất chợt hắn mở hai mắt, thân hình đột nhiên biến mất. Không lâu sau, hắn đã xuất hiện ở bên ngoài, ánh mắt nhìn chăm chăm vào kẻ trước mắt kinh ngạc hỏi: "Tăng Ngưu, chẳng lẽ ngươi đã tới anh biến hay sao?" Đến đây thì hết tập 88 kinh nghịch. Và liệu rằng tiếp theo, Vương Lâm sẽ xử lý chuyện này như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!